Chào các bạn, xin hướng dẫn các bạn. Đây là mạch của bo mạch điều hòa Pala Inverter sử dụng quạt DC. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là cách chúng ta sửa chữa một cách nhanh nhất có thể khi mà chúng ta chưa có một chút kinh nghiệm, kiến thức gì, giúp cho các bạn vẫn có thể tự sửa chữa và khắc phục được cái lỗi khi mà cái điều hòa nhà mình nó bị lỗi. Thì có rất nhiều cách hướng dẫn các bạn, ví dụ như là hướng dẫn các bạn là học phân tích sơ đồ cấu tạo nguyên lý hoạt động của các linh kiện cũng như là các phụ tải hoạt động như thế nào, giúp cho các bạn có được kiến thức vững vàng hơn để các bạn sửa chữa. Nhưng để học được những cái điều đó, các bạn cũng sẽ phải mất một thời gian tìm hiểu và nghiên cứu. Còn mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách sửa chữa chúng ta không cần mất một chút thời gian nào tìm hiểu nghiên cứu cả. Khi mà các bạn gặp một cái ban bệnh trên bất cứ một cái thiết bị điện tử gì, nếu như mình gặp, mình sẽ chia sẻ cho các bạn là các bạn chỉ cần biết cái lỗi đó thì mình sẽ thay con gì là được, thì các bạn cũng sẽ áp dụng và thay thế các con linh kiện đó. Tuy rằng trên một cái lỗi thì có rất nhiều các con linh kiện hỏng, nhưng cái con linh kiện nào thường xuyên hỏng đó là cái mà các bạn đang rất là cần. Ví dụ như quạt quay hết tốc độ thì linh kiện nào hỏng chủ yếu ở trên cái bo mạch này. Không chỉ là hỏng một con linh kiện đó đâu, có thể hỏng rất nhiều các con linh kiện khác, nhưng cái con linh kiện nào mà nó dễ hỏng nhất và thường xuyên nó hỏng, giúp cho các bạn thay thế con linh kiện đó là xong. Như vậy các bạn không biết một chút kiến thức gì về điện tử, chúng ta vẫn có thể sửa chữa được. Ví dụ như con điều hòa này thì mình gặp nó đây, mình cắm điện cho các bạn xem. Khi mà cắm điện này, mình bật nút nguồn thì các bạn để ý này, cái quạt này nó sẽ quay hết tốc độ đó. Mình mở nguồn nhé. Rồi khi mà nguồn lên thì các bạn thấy đấy, quạt này quay rất là mạnh các bạn ạ, nó quay quá mạnh luôn. Thì đó là cái trường hợp lỗi ở trên cái điều hòa mà chúng ta cần phải khắc phục. Như vậy để khắc phục được cái lỗi này thì mình sẽ đi thẳng vào cái vấn đề là thường xuyên những con gì hỏng. Nếu như các bạn thay thế cái con linh kiện thường xuyên hỏng đó mà không được thì các bạn sẽ thay thế các con linh kiện ở trên cái đường đi điều khiển cái quạt này nữa. Nó còn liên quan đến rất nhiều các con linh kiện trên bo mạch, nhưng cái con linh kiện nào thường xuyên hay hỏng mình sẽ chia sẻ cho các bạn để các bạn cũng thay xem, nếu được coi như ban bệnh các bạn sửa chữa đã xong, nếu không chúng ta sẽ tiếp tục đi sửa chữa tiếp. Thì ở trên cái bo mạch này với cái đường điều khiển quạt này thì cái con linh kiện thì từ trước đến giờ mình hay gặp cái con PC303 này, nó sẽ là cái nguyên nhân đầu tiên dẫn đến làm cho quạt quay hết tốc độ ở rừng. Và bây giờ mình sẽ đi thay thế cái con PC303 này. Đó, con PC303 này các bạn sẽ thay thế nó đi. Mình sẽ thay thế nó xem là có hết được lỗi không. Nếu không chúng ta sẽ sửa chữa cái đường đó đi về vi xử lý, hay là cũng giống như là cái đường điều khiển của nó. Thì đầu tiên là sẽ liên quan đến cái quạt. Các bạn sẽ loại bỏ con PC303 này ra. Rồi, đầu tiên thì các bạn sẽ loại trừ cho mình cái con linh kiện này. Con linh kiện này thì nó có cái tên là, ở đây bóng điện hơi tối nhỉ, của mình nó bị che mất bóng điện. Con linh kiện này có tên là 86. Mình sẽ kiếm một con linh kiện khác mình thay. Thì với nghề sửa chữa thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho mình các cái con linh kiện để chúng ta có thể thay thế nó tiện dụng hơn. Nếu không có thì chúng ta sẽ lên mạng chúng ta mua. Ở đây thì mình cũng sẽ có kiếm được con là kiếm được con 86. Đó thì trong số các con linh kiện để mình thay thế thì mỗi một con linh kiện như cái nhíp đi làm không vứt ở đây. Đó thì các bạn sẽ kiếm một con
816 chúng ta sẽ thay thế vào. Khi mà các bạn thay thế con 816 này ấy, mà quạt chúng ta hết cái lỗi là quay hết tốc độ từ rừng ấy, thì coi như các bạn đã sửa xong. Chúng ta không cần phải đi tìm hiểu cấu tạo nguyên lý hoạt động gì nhiều cho nó rất là phức tạp ra. Có thể các bạn sửa chữa bằng cách như này rất là tuyệt vời này. Các bạn sửa chữa bằng cách là những con gì hay hỏng các bạn thay, mà không được thì đương nhiên rồi các bạn gửi lên một người thợ tốt hơn để các bạn thay. Bởi vì khi mà đi vào phân tích các sơ đồ mạch điện, cấu tạo nguyên lý hoạt động của các linh kiện nó sẽ phức tạp hơn một chút, đòi hỏi thời gian của các bạn nhiều hơn. Khi thay các bạn để ý nhé, chân mà có cái chấm trắng này, đó là chân số 1. Thì trên ở cái con 816 này nó sẽ có một cái điểm màu sáng sáng này, đó là chân số 1. Thì các bạn sẽ đặt đúng hướng nhé. Chúng ta không nên thay, khi thay các bạn phải để ý. Mình có cái nhíp nhưng mà nó đi đâu mất rồi. Mình thì không phải là chuyên sâu như một số các bạn là chuyên ngồi ở nhà sửa bo cho các thợ ấy, thì các bạn sẽ đi chuyên sâu hơn. Và khi các bạn hướng dẫn cho các bạn ấy thì chắc chắn rồi sẽ phân tích rất là chi tiết cho các bạn, và các bạn nghe xong các bạn cũng hoang mang. Còn mình thì hướng dẫn cho các bạn là đi thẳng vào con linh kiện gì nó hỏng, thay thế nó, xem hết bệnh chưa, nếu hết bệnh là xong. Điều đó giúp cho các bạn sửa chữa rất là nhanh. Đó. Các bạn không biết gì các bạn vẫn có thể sửa chữa được. Rồi, sau khi chúng ta thay con linh kiện này thì các bạn sẽ cắm điện. Chúng ta xem là khi các bạn thay thế một con linh kiện mới vào thì cái quạt này nó còn lỗi là bị quay hết tốc độ không. Ở đây thì chúng ta sẽ cắm điện này. Các bạn cắm điện, các bạn nhấn nút mở nguồn. Khi các bạn thấy là quạt này nó quay hết tốc độ, vừa lại nó quay rất là tít. Còn nếu như bây giờ các bạn chạm ngón tay vào đây mà thấy cái quạt này nó quay với tốc độ chậm thì coi như là các bạn đã sửa xong. Ta mở nguồn này. Khi mở nguồn các bạn cùng quan sát này. Mở nguồn thì một lúc nó chạy, ở đây mình không có điều khiển. Đó. Đấy, các bạn thấy không? Quạt quay rất là nhẹ nhàng. Quạt quay quá nhẹ nhàng luôn. Lúc nãy thì nó quay tốc độ rất là cao. Như các bạn đưa cái ngón tay này vào ấy thì cái dây thít này nó sẽ đập vào cái ngón tay này rất là mạnh. Và bây giờ nó quay rất là nhẹ nhàng. Đó, thì quay như thế là các bạn đã sửa xong rồi. Con linh kiện thường xuyên hỏng chính là con PC303 này. Nó thường xuyên nó hỏng. Đó, nếu như các bạn mà thay thế nó không được thì bên dưới nó còn những rất nhiều các con linh kiện khác, và hoặc là các bạn sẽ lại phải đi đo điện áp để xem điện áp nó đi qua đó có đủ hay không. Ở đây thì máy báo lỗi, mình không lắp một cái gì cả cho nên máy nó sẽ báo lỗi. Chúng ta đó, thì các bạn sửa chữa như thế nó có nhanh không? Rất là nhanh. Các bạn không cần phải phân tích, không cần phải nghiên cứu về quá trình hoạt động, cấu tạo nguyên lý hoạt động của các cái linh kiện trên cái mạch điện, cũng giống như là của cái quạt để làm cái gì cả. Các bạn cần phải có một cái quạt để chúng ta thử nhé. Khi mà sửa chữa chúng ta nên có một cái ở nhà để chúng ta thử. Còn nếu như các bạn không có thì các bạn phải tháo cái quạt của trên cái điều hòa đó mang về để sửa. Đó, mình sẽ cắm điện lại cho các bạn xem nhé. Mở nguồn này, nhấn nút mở nguồn này. Chúng ta nhấn nút mở nguồn. Chúng ta xem lại cái tốc độ quạt này nó chạy bình thường thì coi như các bạn đã sửa chữa xong rồi. Nó rất là đơn giản, chỉ vậy thôi. Còn nếu như các bạn mà học chuyên sâu thì rất là phức tạp, giúp cho các bạn miên man rất là nhiều, mà trong khi đó không phải chuyên ngành của các bạn là sửa chữa. Công việc của các bạn còn rất nhiều việc khác để các bạn kiếm ra tiền. Đây cũng là một trong số những cái việc mà giúp các bạn có được thêm thu nhập rất là tốt. Đó, thì quạt quay với tốc độ như thế thôi là ok rồi. Các bạn chỉ thử như thế thôi, bởi vì ở đây thì nó là bo mạch inverter, không có sự giao tiếp giữa cái bo mặt lạnh và bo mặt nóng thì nó sẽ dừng. Ở đây chúng ta sẽ mang đến
trên cái điều hòa đó và kết nối lại thì nó quạt nó sẽ quay, sẽ không bị dừng như thế này nữa. Như vậy đã sửa xong rồi. Các bạn thấy sửa chữa như thế nó đơn giản không? Và tới đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn một số những ban bệnh mình gặp cũng như thế này để giúp cho các bạn không có kiến thức chúng ta hoàn toàn có thể sửa chữa được. Nếu như các bạn thấy những cái video của mình hướng dẫn cho các bạn nó hữu ích, cũng rất mong nhận được một lượt like hay là một lượt chia sẻ, nhắn tin của các bạn giúp cho mình có thêm động lực làm các video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi ạ.